Howdy students! Welcome to English with me, Miss Down. What we learn today? Today we study there is, there are. There are four contents you have studied with me. The first, meaning. The second, using sub there is, there are. Third, formula sub there is, there are. And fourth, we have to discover the questions how many. Firstly, we move to study the meanings of there is, there are. It means that when to use there is, there are. We use there is, there are is to say that something or people exist or don't exist. Có nghĩa là chúng ta sẽ sử dụng there is, there are để nói có hoặc không có một điều gì đó hoặc là ai đó. Next, we move to study how to use there is, there are. It means that using of there is, there are. Firstly, we study there is. We use there is with singular noun or uncountable noun. What is singular noun? A singular noun refers to one thing or one person. And how about uncountable noun? An uncountable noun that has one form with no plural and cannot be counted. Singular noun là danh từ số ít, chỉ một người hoặc một vật. Còn danh từ không đếm được là danh từ không có hình thức số nhiều và nó không thể đếm được. And how about there are? We use there are with plural noun. What is plural noun? A plural noun is a noun that refers to more than one of something or person. Chúng ta sử dụng there are với danh từ số nhiều. Và danh từ số nhiều là gì? Danh từ số nhiều là danh từ mà chỉ nhiều hơn một vật hoặc một người. And now we move to three formulas of there is, there are. There are three formulas. The first, affirmative sentence. The second, negative sentence. And the third, question. Affirmative sentence là câu khẳng định, tức là trong câu này chúng ta muốn nói có hoặc không có một điều gì đó. Còn câu phủ định là câu mà chúng ta muốn nói không có một cái gì đó hoặc một ai đó. Và câu hỏi là chúng ta đặt câu hỏi là có cái gì hoặc có ai đó không. And now we move to study formula and examples of there is, there are. Firstly, I talk about affirmative sentence, formula, and example. How about there is? We use there is with singular noun. For example, there is a book on the table. And we also use there is with uncountable noun. For example, there is some water in the glass. And how about there are? We use there are with plural noun. For example, there are books on the table. How about negative sentence? In negative sentence, you just need to add not after is or are. For example, there isn't or there is not with singular noun. There isn't a book on the table, or there isn't some water in the glass. With plural noun, we use there aren't or there are not with plural noun. There aren't books on the table. Trong câu phủ định thì chúng ta chỉ việc thêm not vào sau động từ to be, is hoặc are. Nó sẽ trở thành là there isn't hoặc là there is not với danh từ số ít hoặc là danh từ không đếm được. Còn đối với there are thì chúng ta thêm not vào sau thì nó sẽ trở thành là there aren't hoặc là there are not với danh từ số nhiều. In the questions, we put is, are before there. For example,
is there with singular noun or uncountable noun? And if right, you answer yes, there is. If wrong, you answer no, there isn't. For example, is there a book on the table? Yes, there is. And with plural noun, we move are before there. Are there with plural noun. And if right, you answer yes, they are. If wrong, you answer no, they aren't. Are there books on the table? No, there aren't. Trong câu hỏi thì chúng ta chỉ việc đưa is hoặc are lên đầu câu mà thôi. Finally, we study the question how many with there is there are. When you asked, you say how many with plural noun and are there. You always use how many with plural noun. And when you answer, you say with there is or there are. For example, how many books are there? And you answer, there is one book on the table. Or you say, there are two books on the table. Đối với câu hỏi how many là có bao nhiêu thì chúng ta luôn luôn sử dụng với danh từ số nhiều. Sau how many là danh từ số nhiều và tới ad. Và trong câu trả lời thì chúng ta sẽ sử dụng mẫu câu there is hoặc là there are, there isn't hoặc là there aren't. Thank you for watching, and I hope you can guess everything I did today. Goodbye and see you later.